Good morning, everyone. Xin chào tất cả mọi người. I am definitely pleased for the first time we have a talk shows. Thực sự là tôi rất hài lòng và rất là vui khi mà chúng ta có buổi talk show. Yeah, I think important thing is that COVID crisis give us a lessons. Và Tôi nghĩ điều quan trọng nhất đối với Six Gen trong thời gian vừa rồi đó là dịch Covid đã để lại cho chúng ta nhiều bài học. We have learned that doing the right thing is important. Chúng tôi nhận ra là làm những điều đúng đắn thì là điều quan trọng nhất. Controls is important. Và sự điều khiển cũng quan trọng hơn. Yeah, and the most important during this COVID crisis, we also have an opportunity to pay attention to technologies. Và quan trọng là thời gian Covid này thì chúng tôi có thời gian để tập trung vào công nghệ. Because schools has now take a good look at online learning, right? Yeah, I know. So you see that in Vietnam, you guys, the countries is like 98 millions of people. Dân số Việt Nam mình thì cũng đã đạt gần đến 98 triệu người rồi. Yeah, and what we are seeing here is that there's a booming opportunity for startup. Cho nên là đây là cơ hội để những startup mình có thể phát triển. So for me is that I've been in Vietnam since 2013 now. Và tôi thì đã đến Việt Nam lần đầu tiên vào năm 2013. I have an opportunity to do a lot of community projects with khi đến Việt Nam mình cũng có rất nhiều cơ hội để làm những dự án cộng đồng cho Việt Nam rồi. Yeah, from lecturing in universities. Ví dụ như là làm giảng viên cố vấn cho những trường đại học. And involved in the startup communities in Vietnam. Và cũng hỗ trợ cho rất nhiều những cộng đồng khởi nghiệp ở Việt Nam nữa. Yeah. At the same time, I also involved in organizing a project called Vietnam Sales Talent. Dạ, khi đó thì tôi cũng có Doanh cũng có hỗ trợ dự án Vietnam Sales Talent. Tài năng bán hàng của Việt Nam. Yeah. So as a result of that, I think that Vietnam has proven to be a country that will be growing economically in the next few years to come. Và trong thời gian mà tôi sang Việt Nam và chứng kiến thì tôi nhận định được rằng Việt Nam là một trong những nền kinh tế mà sẽ phát triển rất nhanh trong tương lai. Cảm ơn rất là nhiều cái tình cảm của các anh đây với thị trường Việt Nam. Thì thực sự với chúng tôi là những người mà đang ở cái độ tuổi có thể nói rằng là chúng tôi đến một cái độ tuổi mà cần tìm kiếm những cái mô hình riêng cũng như là cái xây dựng cho mình những cái bước đi riêng, đặc biệt là những cái doanh nghiệp. Và trong cái khoảng trong cái thời gian vừa qua thì những cái mô hình startup mà ở Việt Nam của chúng tôi cũng như ở khu vực của ASEAN này cũng đang rất là phát triển theo những cái mô hình mà của Elon Musk mà đã có những cái thành công của những tập đoàn như Texas hay những cái chương trình của Jack Ma nói về những cái tinh thần khởi nghiệp. Và trong khoảng độ tầm trên 10 năm nay thì ở Việt Nam chúng tôi cũng như ở ASEAN nó có rất nhiều những cái doanh nghiệp đi theo những cái hướng phát triển này. Thì ông là một trong số những người chuyên đào tạo về khởi nghiệp tại Singapore. Ông có thể cho chúng tôi biết được rằng là thực ra những cái doanh nghiệp khởi nghiệp ở Việt Nam nói riêng cũng như ở ASEAN nói chung thì tới 95% là họ sẽ bỏ cuộc hay là stop trong khoảng thời gian khoảng 12 tháng hoặc 24 tháng. Thì với những kinh nghiệm của một giảng viên về startup thì ông có lời khuyên nào cho những doanh nghiệp của Việt Nam chúng tôi để trước khi làm một startup thì cần chuẩn bị những cái điều kiện cần phải đủ như thế nào để một startup có thể là thành công và trở thành một cái kỳ lân trong tương lai? Okay, so I will translate all. Okay. You know what, like for startup now it's really trendy, right? So if you also involve a lot of startup community and startup activity in Singapore and Asia already. So what are your advice for all the startup if you want if you got the good idea and you want to start a startup? Yeah, I think I have an opportunity to involve in to start a startup in Singapore and funded by the governments to start with.
bản thân tôi thì cũng rất là may mắn khi mà và cũng thấy rất là vinh dự khi tôi cũng bắt đầu một startup ở Singapore và cũng được chính phủ Singapore support và hỗ trợ. Having involved in Malaysia, and I spent quite a lot of times in Vietnam startup communities. Và cả ở thị trường Malaysia hay là khi tôi sang Việt Nam thì cũng có hỗ trợ cho những thị trường startup ở Việt Nam nữa. I think that a startup community, particularly in the technology space, are very important for country developments because new idea, fresh idea actually comes from the young people. Bản thân tôi thấy là startup mà dựa vào công nghệ thì không chỉ là xu hướng mà thực sự là sẽ giúp để phát triển đất nước rất là nhiều. Đặc biệt là nếu như startup thì chúng ta phải dựa vào những thế hệ trẻ. One thing interesting about those people that involved in startup is that their advantage is they are very committed. When they have an idea, they want to do business, they are very, very committed. They can work 24/7. Cái điều đầu tiên mà đối với một startup thì chúng ta nhận rằng khi mà họ bắt đầu startup thì họ rất là cam kết, tức là bởi vì họ có một ý tưởng hay và họ muốn làm startup khởi nghiệp, cho nên là họ có thể làm 24 giờ 24/7. People that involved in startup, they usually are willing to sacrifice, family time, even school time to be able to start Và to đối chase với after their dreams. doanh nghiệp và cả những đội nhóm startup thì họ thực sự là những người rất hy sinh. Họ hy sinh thời gian cho gia đình, hy sinh thời gian cho công việc của mình, thời gian ở trường học nếu như khi mà họ ở trên trên trường học. So I believe that startup is a very, very important powerhouse or catalyst or engines of any good economy. Nên là bản thân tôi thấy rằng startup là một phần mà vô cùng quan trọng cũng không thể thiếu đối với sự phát triển của một nền kinh tế. But the problem is that a lot of people involved in startup, they have their own idea that they think can save the world. Right? Nhưng mà cũng có một vấn đề đối với các startup là khi các startup thường thì họ sẽ có những ý tưởng, họ ra những ý tưởng nhưng mà họ giữ ở trong đầu của mình, họ nghĩ rằng ý tưởng này sẽ cứu cả thế giới. So there's a saying that goes that if you build a business based on your idea, it is only a hobby. Khi mà bạn chúng ta có thể nhìn nhận là khi mà chúng ta muốn xây dựng một nền kinh tế kinh doanh nhưng mà nó lại chỉ giữ ở trong đầu thì nó chỉ là một ý tưởng mà thôi. If you build a business, an idea based on the market needs, it will then be a business. Nhưng khi bạn có ý tưởng tốt và bạn muốn xây dựng ý tưởng này ở ngoài thị trường, tức là bạn mang ra thị trường thì nó sẽ trở thành một công việc kinh doanh thực sự. Yeah. So the first advice is that never build on a startup with your own ideas. It must be a market well researched idea. Cho nên là nếu như để startup thì đừng bao giờ chúng ta chỉ lên ý tưởng trong bản đầu và bản thân của mình mà thôi, mà chúng ta phải nghiên cứu, tìm tòi và ở ngoài bên thị trường nữa. Để từ những ý tưởng mà chúng ta nghiên cứu thị trường thì chúng ta mới cho ra một công việc kinh doanh. The second advice is that, in a startup, a lot of us think that startup must start with funds. Và lời khuyên thứ hai của tôi dành cho những công nghiệp startup là gì? Đối với những startup thì họ nghĩ rằng họ cần phải gọi vốn. Yeah. But I feel that startup may not necessarily, and it's important to think that we may not need to raise funds to start a business. Yeah. Dĩ nhiên rằng đối với một startup thì cần vốn để phát triển, nhưng không nên chú trọng và quá vào việc rằng chúng ta phải gọi đủ vốn để phát triển. Because a lot of people, when they do a startup, they have a good idea. The next thing is they think of getting money. Alright? I thought that is very wrong. Thì đầu tiên là họ đã có cái ý tưởng rất tốt rồi và có điểm gì đấy khác biệt với thị trường, cho nên công việc mà họ chỉ cần làm đó là bây giờ ra ngoài thị trường và kiếm tiền, tức là tạo ra doanh thu. When startups start focusing on raising fund, they forget about business is about revenues. Và khi mà một startup mà quá chú trọng vào việc là bây giờ đi gọi vốn và rút vốn từ bên ngoài thì họ sẽ quên mất rằng họ phải đi ra ngoài thị trường làm công việc kinh doanh và tạo ra doanh thu cho công ty. So I feel that if we want to build a startup, first thing first is really all about finding a business that people are willing to pay money. Cho nên là đối với một startup thì theo bản thân tôi, chúng ta phải đầu tiên phải có trong tư duy của mình rằng chúng ta phải làm khiến ra ngoài thị trường và khiến cho mọi người trả tiền cho dịch vụ mà chúng ta cung cấp, tức là tạo được doanh số. Yeah, because if people are not willing to pay money on your idea or your product, you know that your business is not a market idea. It's just your own idea. Nên là khi mà nhìn nhận lại, nếu như chúng ta không
khiến cho những khách hàng ở ngoài thị trường sẵn sàng trả tiền để mua sản phẩm hay là dịch vụ của bản thân mình, thì nó không phải là ý tưởng kinh doanh mà nó chỉ là ý tưởng trong cá nhân của mình. The third advice is this: that look here, when you squeeze a person, we squeeze a character out of a person. Và điều thứ ba mà tôi muốn khuyên và cũng nhìn nhận được sau thời gian làm liên quan đến nhiều cộng đồng startup đó là gì đây ạ? Khi chúng ta thúc ép một người thì họ sẽ đạt đến một mức độ mà họ có thể bộc phát tất cả những khả năng của bản thân mình. If you squeeze a startup, you squeeze good partners. Và đối với một startup thì cũng giống như vậy. Bản thân tôi nghĩ rằng nếu như chúng ta mà khi mà mới startup mà how can I say? If you start a startup, you need a lot of good people, talented people. But a lot of people cannot take the pressure of startup. So when you squeeze a startup, you squeeze a lot of partner out and good partner in. Xin lỗi mọi người, ý này em hiểu nhưng mà đây như thế này ạ. Tức là đối với một startup thì chúng ta cần rất nhiều những người tốt, những người cống hiến, những người hy sinh. Đây là đối với một startup thì bản thân nếu như mà một startup mà được ép, được dồn nhiều ấy, thì sẽ tạo ra những người đồng hành, những người co-founder, những người partner rất tốt. So it is very important to have partners that are like-minded. Alright, if you want to build a good business, they must have the right values. Alright, so I think these are things that are very critical when you do startup. Partners is everything that is important to start a startup. Cho nên là đối với tôi thì tôi nghĩ rằng đối với một startup thì những cái người đồng hành và những người cùng cống hiến ở những ngày ban đầu là cái nền tảng thì vô cùng quan trọng. So my visions in startup personally is to be able to build a role model for other people to follow. So I hope. Cho nên là đối với bản thân tôi thì để phát triển một doanh nghiệp startup thì bản thân tôi nghĩ rằng là những người mà xung quanh tôi nên gắn kết được những người xung quanh mình, những người tốt xung quanh mình là đúng vai trò là điều quan trọng. Đấy là theo suy nghĩ cá nhân. Tôi cảm ơn ông về cái phần nói về vấn đề startup đó. Theo ông cái mô hình startup nó là một cái lĩnh vực mà doanh nghiệp cần một cái hướng đi riêng, hay người ta gọi là cái đại dương xanh. Thì cái sản phẩm hàng hóa trong cái lĩnh vực startup là cũng khá là quan trọng. Thì với ông thì để định hình cho một cái doanh nghiệp mới startup đó thì cái định vị sản phẩm nó cần như thế nào? Yeah, so when you talk about the startup business model, it talk about the service and the product is really important. I mean like different things, right? So what do you think if you want to join startup business model? What about the products and the service? Yeah. So I think that a lot of us must understand what really how to develop startup. Alright? In all startup, it begins with an idea. Alright? So first thing first is the idea must be a market idea, not your idea. Alright? Đối với một startup thì nó sẽ là như một hành trình của journey. Đầu tiên là chúng ta phải có ý tưởng khác biệt đối với một startup. Và ý tưởng này thì không phải là ý tưởng suy nghĩ ở bản thân trong đầu thôi, mà nó là phải mang ra thị trường. So, an idea. So what you do is that we need to develop a product. So we call it product fit. So you develop product until a point where product is out. So according to your idea, that is what we call product fit. Thế thì từ ý tưởng của mình là market idea, mình sẽ chuyển sang bước rằng tạo ra sản phẩm để có thể cung cấp ra ngoài thị trường. Yeah. So when you have a product, you must build towards what we call product market fit. So the product must fit the market. Thế thì khi chúng ta có ý tưởng và chúng ta làm ra sản phẩm phù hợp với ý tưởng của bản thân, nhưng mà đến đấy thì chưa đủ, bởi vì sao? Từ ý tưởng từ sản phẩm mà phù hợp với ý tưởng của mình thì mình phải chuyển đổi làm sao để sản phẩm đấy phù hợp với thị trường nữa. Yeah. So from product fit to product market fit, what we need to do very well is sell. Selling is very important. Đây là từ bước chuyển thứ hai sang bước chuyển thứ ba thì việc bán hàng là vô cùng quan trọng. You remember that when you have a new idea, your products are new. It's very difficult to accept by the market, but you need the market to accept you. Khi mà chúng ta có ý tưởng mới và chúng ta ra sản phẩm mới thì đối với việc thị trường đã chấp nhận cái sản phẩm
ta nó là điều khó khăn hơn. Yeah, so that's the reason why this period entrepreneur startup must be very good at selling skill. They must learn what is selling is about, soft skill, selling skill. A lot of startup fear because they don't want to sell, young people especially. Yeah. Thế để từ bước thứ 2 sang bước thứ 3, mặc dù sản phẩm của chúng ta theo ý tưởng mà chúng ta đưa ra thì rất tốt, nhưng mà chúng ta phải đưa ra ý tưởng mà sao cho tất cả những người thị trường ở ngoài kia họ chấp nhận là muốn mua sản phẩm của mình. Cho nên là trong bước này là bước mà vô cùng quan trọng, là bước mà chúng ta phải tập trung vào bán hàng. Yeah. So a lot of young people or today's market, when they start a startup, they only think of digital marketing, internet marketing. But for startup, it's very difficult because digital marketing is very expensive. So selling skills, soft skills are very key to a startup. Alright, that's a very important thing that people must know. Mọi người biết rằng bây giờ nền marketing kỹ thuật số hay là bằng thông qua internet thì rất phát triển, và đa phần các startup và giới trẻ thì nghĩ rằng đây là một phương pháp hiệu quả để chúng ta có thể chuyển từ bước thứ 2 sang bước thứ 3. Nhưng mà mọi người chưa hề để ý rằng trong bước này cái điều kiện key của nó chính là kỹ năng mềm và kỹ năng bán hàng. Yeah, so that's the reason why I have met with many big investors. Alright, what they do is that they look at the startup and ask themselves, does this guy, this business owner knows or willing to sell? Alright, this is very key to the way they invest the business. Thế thì tôi cũng có quen với rất nhiều những người mà đầu tư vào những mô hình kinh doanh, và khi mà họ đầu tư thì họ phải đảm bảo rằng người đứng đầu của công ty ấy hiểu rõ được rằng công việc bán hàng là công việc quan trọng nhất. So when idea, product market fit, once you hit there, you have a certain what we call market acceptance. Now this is where investors are willing to invest on you because market wants your product now. Chuyển từ idea chúng ta có ra sản phẩm, và từ sản phẩm chúng ta đạt đến mức độ mà thị trường đã chấp nhận và mong muốn sử dụng sản phẩm của chúng ta, thì đây là điểm mà chúng ta đã tiếp cận được với thị trường. Và từ thời điểm này thì sẽ rất nhiều những nhà đầu tư muốn đầu tư vào công ty của mình, bởi vì mình đã chứng minh được rằng sản phẩm của mình phù hợp và sản phẩm của mình đáp ứng được mong muốn nhu cầu của khách hàng. That's the reason why if you are smart investors, you must know where you want to invest your money. Startup is a high risk, but you also high gain. Alright? Thế thì nếu như mà bản thân chúng ta ai có vốn và chúng ta muốn đầu tư thì chúng ta phải là một người đầu tư thông minh. Chúng ta khi nhìn nhận một doanh nghiệp để đầu tư thì sao? Chúng ta mặc dù startup là một mô hình kinh doanh khá rủi ro, nhưng mà rủi ro nhiều và đạt được cũng sẽ rất nhiều. So if you want to invest into a startup, you can either invest a product fit or product market fit. So it depends on where you want to put your money in, but more important is people that are doing startup must understand the importance of soft skill and selling skills. Cho nên là đối với một startup business model thì thực sự là phải quan tâm đến kỹ năng mềm và kỹ năng bán hàng. Vâng, cảm ơn Ken rất là nhiều. Vừa rồi thì chúng ta dành ra khoảng 30 phút với tất cả các anh chị đang là doanh nghiệp tại đây cũng như là trên room. Thì cái vấn đề mà hiện nay cái chương trình của chúng ta đó, thì tôi biết rằng là rất nhiều chúng ta cần cái môi trường để chúng ta khởi nghiệp cho những doanh nghiệp của mình. Thì tôi hy vọng rằng là những cái chương trình của ông Ken Bay tới đây nó sẽ có những cái chương trình để đào tạo coaching cho những cái doanh nghiệp startup. Tôi hy vọng rằng là trong giai đoạn tới thì ông sẽ mở những cái học viện hoặc là mở những cái trung tâm để từ đó kết nối những doanh nghiệp ở tại Việt Nam để học hỏi những cái chương trình của ông, được không ạ? Okay, so like because of your experience about the selling, right, the sale experience, so he hope that in the future you can open and operate a lot of training course about sale, soft skill, selling skill. I think selling skill is not just selling on trust and greed. Bản thân tôi thì biết rằng đối với việc bán hàng thì nó không chỉ là dựa vào bán hàng dựa vào niềm tin và lòng tham. Yeah, a good business are built from new customers. Một mô hình kinh doanh tốt và một công ty tốt thì sẽ được xây dựng bởi những khách hàng tốt. I think in emerging market like Vietnam, there's a lot of room to learn about professional selling skills. Tôi nghĩ rằng đối với thị trường Việt Nam là một đất nước mà đang phát triển thì rất cần thiết
một doanh nghiệp thì rất cần thiết là những nhân viên bán hàng chuyên nghiệp. Hôm nay thì tôi cũng biết rằng là ông trong hơn 1 năm vừa qua thì ông cùng với các cái nhà khoa học tại Singapore và chính phủ của Singapore cũng đưa ra một cái đề án để làm sao đưa những doanh nghiệp startup mới đóng góp cho xã hội để phát triển. Thì trong đó cái dự án Citizen Global mà ông cùng với các cái nhà lãnh đạo tại Singapore cũng như đó đã phát triển, và trong thời gian vừa qua thì ông đã triển khai trong vòng 16 tháng. Tôi rất là mong muốn, chúng tôi ở tại đây rất là mong muốn là có thể tìm hiểu qua những cái dự án của Citizen Global để cho phép chúng tôi có cơ hội hợp tác và có cơ hội đồng hành cùng với Citizen để ông có thể nêu lên được những cái thông tin về cái tập đoàn Citizen Global mà ông đã thực hiện. Okay, so we heard that you with your friend in Singapore, you run the Citizen Global. So just help him to give some information about the Citizen Global. Yeah. You know that I spent like about 30 years in financial services, investments, fintech, and more important is that I've been speaking around the world on the subjects of technology, sales, and motivation. Now, it Thực is. sự là trong 30 năm vừa qua thì bản thân tôi đã là một người mà hoạch định tài chính cả cá nhân ở bên Singapore, hay những người mà liên quan đến đầu tư tài chính, hay là cả đi trở thành những diễn giả blockchain hay là tiền điện tử ở trên khắp thế giới. I was so excited when a friend of mine, a professor in biotechnologies. Và tôi rất là vui khi mà bản thân xung quanh mình có một người bạn, và người bạn này thì làm liên quan đến lĩnh vực công nghệ sinh học ở bên Sinh. Yeah, asked me to study into one of the best ideas that would come out in the 21st century. Và ông ấy đưa ra cho tôi một câu hỏi rằng thế thì ý tưởng mà để ra được cái ý tưởng kinh doanh hay nhất ở thế kỷ 21 là gì? So we suddenly realized that actually I suddenly myself come to term that one of the biggest industries that's coming out in Asia will still be the health, wellness and beauty care. Và khi đó thì trong đầu tôi nảy ra suy nghĩ rằng mình cũng chưa từng nghĩ đến điều này, nhưng tôi nghĩ rằng đối với thế kỷ 21 thì nền công nghiệp mà sẽ phát triển nhất đó là về sức khỏe và sắc đẹp. So for me is that how do I make use of my expertise to make a difference in the health, wellness and bio and beauty care industries. Và khi ấy thì bản thân tôi nghĩ rằng mình đã có 30 năm kinh nghiệm trong những lĩnh vực công nghệ tài chính và hoạch định tài chính. Thế thì làm sao để mình có thể kết hợp với ý tưởng của chuyên gia là người bạn này của mình? We realize that a lot of people are buying health supplement, especially when they get richer and older. We tend to want to keep ourselves healthy, so we invest a lot on health supplements. Và mọi người biết rằng khi mà mọi người càng có điều kiện hơn, kinh tế càng phát triển, mọi người càng lớn tuổi hơn thì mọi người lại càng tập trung vào đầu tư cho sức khỏe của mình. Họ sẽ mua rất nhiều những sản phẩm bổ sung để mà hỗ trợ cho sức khỏe. So what we did differently was we wanted to come up with an idea to disrupt the market. That means to give people this, wow, this is a new idea, this is a good idea to try. Và bản thân tôi khi ấy thì ra ý tưởng là một khi mà đã ra ý tưởng thì phải là ý tưởng đánh thủng thị trường, tức là mọi người khi mà nhìn thấy sản phẩm của mình, wow, đây là sản phẩm mà mình chưa từng tiếp cận. A lot of consumers spend a lot of money. Every time my friend come, a salesman come, we see doctor recommend, we keep buying supplement. That costs us a lot of money. Nhưng mà mọi người biết rằng ở ngoài thị trường thì có rất nhiều sản phẩm và chúng ta cũng tiếp nhận được với rất nhiều nguồn, và cứ mỗi nguồn đến bạn hay bác sĩ hay là người thân của mình đến nói là sản phẩm này rất tốt và mua đi, thế là chúng ta đã gom rất nhiều những sản phẩm trên thị trường. So what we are trying to do is to find a solution to make sure that whatever you supplement you take, alright, is you, your body, according to your body, and you can also save money. Nhưng mà cái điều mà tôi quan tâm đó là dù rất nhiều những sản phẩm như vậy, nhưng mà chúng ta cần phải tìm được sản phẩm mà phù hợp với chính bản thân và cơ địa của mình, So để chúng ta không bị tốn tiền nữa. So I think we came up with a great idea, alright? Và khi ấy thì tôi nghĩ rằng mình đã đưa ra một ý tưởng vô cùng tuyệt So vời. what we did was we worked with the Japanese technology. Và chính vì vậy mà tôi đã kết hợp với một công ty phòng lab ở bên Nhật Bản. We work with a Japanese technology that do research for the last 15 years on Asian
genetic profile. Và phòng lab ở Nhật Bản này thì đã có 10 năm, 16 năm kinh nghiệm chuyên nghiên cứu gen của người châu Á. So we wanted to focus on a very big scale market. So what we did was we actually worked with the Japanese partners to focus on how to keep a person's lifestyle well through DNA test to start with. Và chúng tôi kết hợp phòng lab ở Nhật Bản để đưa ra một giải pháp cho mọi người làm sao để nhờ test DNA mà đưa ra được giải pháp sức khỏe cho mọi người. And we all know that genes we cannot change. It comes from our father and mother. Mọi người biết rằng gen thì không thể nào thay đổi, chuyển đổi được. Nó đến từ cha và từ mẹ của chúng ta. And this great Japanese technology has been around for the last 15 years, specializing in Asian DNA. This is important. Và điểm khác biệt và quan trọng mà tôi đã kết hợp với phòng lab này, bởi vì 15 năm của họ chỉ tập trung chuyên nghiên cứu gen di truyền của người châu Á mà thôi. So we are quite sure that the next few years, people, medical biotechnology will make it easy for all of us to access to our own DNA informations, just like what we are doing now. Mặc dù bây giờ thì đối với việc tiếp cận gen là chưa hề rộng rãi đối với chúng ta, nhưng tôi tin chắc rằng trong vòng 3 đến 4 năm nữa thôi thì test gen sẽ phổ biến đến tất cả mọi người. So you think about it, doing a DNA, you only need to do almost once a lifetime. Và mọi người để ý rằng khi chúng ta làm test gen, test DNA thì mọi người chỉ cần làm duy nhất một lần trong đời. Yeah, unlike the blood test, it's painful. This one you need to do once in your life, right? To identify what is the genes that you have. Mặc dù là lấy máu thì khá là đau đúng không? Nhưng chỉ lấy một lần duy nhất, và khi test một lần duy nhất thì chúng ta cũng. So how 6Gen disrupt the market is to be able to use the Japanese technology, all right? Use the DNA salivas, all right, to pick up your body response to sugar, fat, and protein. Và điểm khác biệt của 6Gen là gì? Chúng ta test gen trong cơ thể của mình. Sau đó chúng ta sẽ phân tích được xem cơ thể của mình bị rối loạn chuyển hóa đường hay chuyển hóa chất béo hay chuyển hóa protein. Đây là những rối loạn mà các cơ thể của chúng ta gặp phải và dẫn đến bệnh tật. So how we wow the market is this, that once a person check already the DNA, they have the reports, right? We actually, the Japanese are amazing. They give you the whole lot of things that you need to know about your lifestyle. Alright, food to eat, exercise to do, your daily routines. Và khi mà chúng ta làm test DNA xong thì phòng lab sẽ cho ra một bảng báo cáo kết quả như thế này. Trong đó báo cáo này thì chúng ta sẽ biết được chúng ta phải ăn uống chế độ như thế nào, chế độ tập luyện của chúng ta ra sao, và cả những hoạt động thói quen hàng ngày của chúng ta phải làm theo để mà đạt được sức khỏe càng ngày càng. So how we disrupt the market is to work with an R&D company to produce a product, a health supplement product according to the person's genes. Alright? Và khi nói đến công việc kinh doanh thì chắc chắn là chúng ta phải để ý đến doanh thu, đúng không ạ? Thế thì công ty đã đưa ra một sản phẩm, đó là sản phẩm phù hợp với chính tại người khi mà chúng ta test gen ra. We believe that we are the first few companies that develop this strategy, where we match health supplement according to the person's DNA profiles. Và tôi cũng có thể đảm bảo rằng công ty chúng ta là công ty đầu tiên mà đưa ra sản phẩm phù hợp với từng kiểu người khi mà test gen xong. Not only is accurate, we actually personalize health supplements according to your body type. Và mọi người có để ý rằng công ty chúng ta đang cung cấp sản phẩm và dịch vụ cá thể hóa cho từng cá nhân. In this case, you will save money for the long term. Và khi nhìn nhận khía cạnh về tài chính thì chúng ta thấy được rằng chúng ta sẽ tiết kiệm được rất nhiều tiền cho những thực phẩm bổ sung mà chúng ta sẽ sử dụng nếu như mà không phải sử dụng dịch vụ. And because you don't need to anyhow buy supplement or try supplement, you just buy something that fit your body. I think that is a very unique idea in the market that has proven for the last 15 months in Vietnam to be working very well. Chúng ta sẽ không phải trả lời những người mà cung cấp thực phẩm chức năng, và chúng ta cũng sẽ không phải mua quá nhiều thực phẩm chức năng cho bản thân mình. Yeah, so that's what we do differently. Đó là điều mà 6Gen Global tạo ra sự khác biệt. Thì cái sản phẩm của 6Gen thì cái phần thứ nhất là về liên quan đến cái sản phẩm về trong lĩnh vực uống. Thế còn về sản phẩm về da thì tôi biết rằng là ông cũng có người con gái.
Skin White. Và ông đang cho ra mắt một cái sản phẩm Skin White, thì ông có thể nói qua về cái sản phẩm mà ông đã dùng con gái. Yeah. And you know what? Your daughter is in major. Yeah. So you can tell a little bit about You know, Skin White for the beauty. Yeah, I come from a family where most of my family members are in the beauty care business. Right? Like my daughter, for example. Yeah. Trong gia đình tôi thì có rất là nhiều thành viên làm liên quan đến lĩnh vực là chăm sóc sắc hoặc sắc đẹp. Ví dụ như là con gái của tôi. So we realized that the last few years, beauties are very, very cosmetic, very external. Mọi người biết rằng một vài năm gần đây, đối với khi mà chúng ta muốn trở nên đẹp hơn thì chúng ta sử dụng rất nhiều những mỹ phẩm ở bên ngoài. Yeah, so I always been thinking that there's these few brands in the market that are very, very beginning to be accepted by people that understand skin. All right. So what we are thinking is a concept called beauties from inside out. Và mọi người để ý rằng một vài năm gần đây thì mọi người cũng quan tâm rất nhiều đến vấn đề về da, nhưng mà quan tâm không thể theo xu hướng là gì sử dụng các sản phẩm bên ngoài để cung cấp và hồi phục da của mình, mà muốn là trắng đẹp khỏe da từ bên trong da. I believe that when the cosmetic kind of beauties fashion or trend is over, everyone will go to what we call natural beauties. Và tôi tin tưởng rằng qua thời gian chúng ta muốn trở nên đẹp từ những thứ sản phẩm bên ngoài thì chúng ta sẽ dần muốn rằng chúng ta trẻ đẹp khỏe tự nhiên từ bên trong da. So what do we need in the market now? In Asia particularly, everyone want to stay fair, everyone want to keep their skin nice and good, alright, and stay healthy together so that our body, our skins will be looking good. Bên ngoài việc là chúng ta muốn có một sức khỏe tốt thì chúng ta cũng muốn là nhìn trông hồng hào, da tươi trẻ, ấn tượng trước người mà mình muốn đứng, đúng không ạ? Thế thì chính vì lý do đó mà công ty chúng ta ra sản phẩm skin. So we did a research in the market and came out with this concept called Skin White. Và chúng tôi cũng làm nghiên cứu thị trường và sau đó đưa ra sản phẩm về da. We actually take a lot of, we did a research, as I say, is that we take a few very good reference to some of the top brands in the market. Và chúng tôi cũng có nhận được rất nhiều những lời cố vấn và lời gợi ý từ những công ty hàng đầu về lĩnh vực sắc So from there we take a step backward and tell ourselves what does our Asian market needs. Và sau đó thì chúng tôi lại quay trở lại tự nghiên cứu và tìm tòi hỏi rằng thế thì điều mà ở ngoài thị trường khách hàng cần là gì. So that was a reason why we brought in, we developed ourselves this product called Skin White. Và chính vì lý do đó mà đội nghiên cứu của chúng tôi đã tự nghiên cứu và sản xuất ra sản phẩm Skin White. Yeah, it helps you to, of course, keep ourselves fair, moisturize, and we can stay young, of course. Nên lại sản phẩm này thì sẽ giúp mọi người trở nên hồng hào hơn, nhìn trông sáng hơn từ bên trong da, và điều nữa là trông trẻ hóa da. This particular product has been around for the last 1 year now. Và sản phẩm này thì cũng đã ra công ty ra được gần 1 năm rồi. And he has got a lot of very good effect. Và cũng nhận được rất nhiều phản hồi tích cực và ý kiến từ khách hàng. And we look forward to start our skin DNA pretty soon. Cho nên là từ kết quả đó thì chúng tôi cũng đang dần chuyển hướng ra là đối với da cũng sẽ là cá thể hóa test DNA cá thể hóa cho da. So we will have our Skin White, of course, and probably our skin DNA next. So. Chúng tôi rất là cảm ơn ông vì trong thời gian vừa qua thì rất nhiều khách hàng của chúng tôi cũng đã sử dụng cái test gen và Skin White beauty, và chúng tôi nhận thấy rằng là những cái kết quả đem được từ những cái dòng sản phẩm đó đến cho khách hàng là rất là tốt. Ngoài cái góc độ liên quan đến cái dịch vụ email và cá thể hóa nó ra, thì tôi biết rằng là Sixgen Global là xây dựng một cái hệ sinh thái. Trong đó thì cái việc để mà cung cấp đến những cái giải pháp kỹ năng trong kinh doanh, và trong đó cũng gọi là cá thể hóa những cái năng khiếu của từng cá nhân, thì ông đang chuẩn bị để cho ra các hoạt động về cái dự án về đào tạo và talent tech. Thì tôi rất là mong muốn được hỏi ông về những cái kế hoạch của công ty về talent tech trong giai đoạn tới như thế nào. So beside the health and beauty economy, you know that Sixgen Global is an ecosystem. So
just listen to the part-time text or give the soft skill and selling skill for people. So just share a bit about the talent. You know that I always believe that good business should take a long-term perspective. Right? Good business must focus on community, doing something good for the communities. Đối với tôi thì bản thân tôi nghĩ rằng là một mô hình kinh doanh tốt thì phải là một mô hình kinh doanh với tầm nhìn dài hạn, và điều thứ hai, một mô hình kinh doanh tốt là phải một mô hình kinh doanh vì cộng đồng. Yeah, good business must have the right values to be able to show to the members, show to the community, show to the societies that we are really here to do the right thing, right? Và một mô hình kinh doanh tốt thì phải thể hiện được cho các thành viên đồng hành cùng với mình, thể hiện được cho cộng đồng, thể hiện cho xã hội rằng tạo ra giá trị đúng đắn cho xã hội. Since we choose Vietnam as the first country to come in, tôi đã chọn Việt Nam như là đất nước đầu tiên để mà đến. We knew that we have built the right product strategies. Và tôi cũng xác định được rằng mình phải đưa ra một chiến lược kinh doanh đúng đắn và tạo ra giá trị. As I said to you all that, share with you all that the first many years of my career, besides doing what I'm doing, I was actually focusing a lot on startup, university lecturing, and doing communities for the young people and so on. Yeah. Và cũng muốn chia sẻ với mọi người là một vài những năm đầu tiên khi mà tôi bắt đầu khởi nghiệp và phát triển sự nghiệp của mình thì cũng tham gia trở thành những giảng viên ở trong các trường đại học, chia sẻ những kinh nghiệm kiến thức của mình đối với cộng đồng. I have the opportunity to be able to speak around the world, particularly in Asia, about sales. Và tôi cũng có cơ hội để đi các nước trên thế giới, mà đặc biệt là các quốc gia ở Đông Nam Á, và để chia sẻ cho mọi người kiến thức, kỹ năng về bán hàng. Today, while our generations that are more senior, we focus a lot on relationship, trust, and field selling techniques, right? So that's our generation. Mọi người thấy rằng ở thời điểm của tôi thì cũng khá là lớn tuổi rồi, và khi nhìn nhận lại thì thời điểm của tôi khi tập trung vào việc là bán hàng bởi mối quan hệ, bởi niềm tin và những kỹ năng. Like all emerging market, like Vietnam future belongs to the young people like them. Và đối với cụ thể ở thị trường Việt Nam mình thì thị trường Việt Nam là một thị trường vô cùng trẻ và sẽ phải phụ thuộc vào những bạn trẻ. Yeah, even for ourselves, because we are very limited to our own experience. Okay, so I feel that one of the biggest gaps in today's emerging market is actually professional knowledge from a global perspective, and knowledge that can be applicable not just in a country, globally also. Cho nên là điều quan trọng mà mọi người có thể thấy được khoảng cách để chúng ta trở thành một người thành công. Cái ghép của nó chính là kiến thức chuyên nghiệp, và kiến thức này là không phải là kiến thức trong nước thôi, mà là phải là kiến thức quốc tế. Yeah, like I said before, that a lot of us feel that while relationship is important, building trust, finding easy way to close sales is important, but actually selling, professional selling are just a lot more to learn and to know. Mọi người biết rằng khi bán hàng thì chúng ta dựa vào mối quan hệ, điều đó cũng cần thiết và rất tốt. Hay là khi bán hàng thì chúng ta dựa relationship and relationship, trust, making fast sales is a way to go. Niềm tin cũng vô cùng quan trọng và nó giúp cho mình đi nhanh hơn trong việc bán hàng. Nhưng mà cái điều cuối cùng và điều quan trọng nhất mà mình có thể để ý đó chính là kỹ năng bán hàng chuyên nghiệp. But today, if you wanted to convince the young people to do selling, all right, to make our selling skill a lot better, we need to understand what is global professional selling about by even using technology like AI, artificial intelligence. Yeah. Ngày nay khi mà chúng ta yêu cầu một người trẻ nói rằng hãy đi ra và bán hàng đi, thế thì đầu tiên họ phải biết được rằng bán hàng, kỹ năng bán hàng chuyên nghiệp theo tiêu chuẩn quốc tế là gì, và thậm chí là kể cả việc áp dụng công nghệ bán hàng AI. Yeah. So, for example, another issue that we are facing is this: that, for example, I get a lot of, for the last 3 years, I've been speaking about blockchain and cryptocurrency, and I even got a program that's actually approved by the Singapore government to make sure that people understand what is blockchain and cryptocurrency before they even invest. Mọi người biết rằng hiện nay thì xu thế blockchain và tiền điện tử cũng đang trở thành một
xu thế đối với mọi người. Và vài năm gần đây thì tôi cũng có đi các nước để trở thành diễn giả và thậm chí là được tài trợ bởi tổ chức chính phủ ở bên Singapore để đưa ra một khóa học cung cấp kiến thức về blockchain và tiền điện tử cho mọi người, để đảm bảo rằng trước khi mọi người đầu tư vào tiền điện tử và blockchain thì mọi người phải hiểu rõ nó là cái gì. Yeah. So that's the reason why I believe that I always say something like this: you don't know, you don't invest. Đấy là lý do tại sao tôi luôn có một khẩu hiệu rằng nếu bạn không biết thì đừng đầu tư. You cannot just listen to. There are people that the blind leading the blind. Alright, they don't know anything. They try to sell something. Alright. Mọi người đừng lên không biết mà đầu tư, bởi vì sao? Kẻ mù dẫn đưa kẻ mù thì sẽ rơi xuống hố, đúng không ạ? Và nếu như chúng ta không biết về sản phẩm, chắc chắn là chúng ta sẽ không thể bán được hàng. And this is what's happening in an emerging market. That's the reason why a lot of people just blindly do something and eventually lost a lot of money. Alright, and these are their hard-earned money. Yeah? Và chính vì lý do đó cho nên là chúng ta cũng không bán được hàng, và nếu như có bán hàng thì mất khá nhiều chi phí. Yeah. So I felt that I'm blessed to be a Singaporean, of course. I'm also blessed that many of my programs have been approved by the Singapore government. You know, Singapore government are pretty strict. Okay. Và đối với chương trình đào tạo kỹ năng bán hàng của tôi thì cũng đã được chấp nhận bởi chính phủ Singapore. Và mọi người biết rằng ở bên Singapore thì đối với về mặt kiến thức hay là luật pháp thì khá là nghiêm ngặt. Yeah. So I feel that Talent Tech 6.0 will have our responsibility is to be able to fill up the gap. Cho nên là khi sang Việt Nam nhìn nhận được thực trạng ở Việt Nam thì bản thân tôi nghĩ rằng mình phải làm gì đó cho cộng đồng. Đó là gì? Mình phải hoàn thiện phần ghép để cho mọi người có thể đạt được kỹ năng bán hàng chuyên nghiệp theo tiêu chuẩn quốc tế. Yeah, our aim is really, mission is to really help our people, the community, to actually get very, very basic knowledge professionally and globally that they can apply to make their business, their investment decision a better one. Cho nên là bản thân tôi nghĩ rằng bản thân mình phải có trách nhiệm giúp đỡ thành viên của mình hay cộng đồng của mình có được những kiến thức theo kỹ năng bán hàng chuyên nghiệp theo tiêu chuẩn quốc tế, dù là cơ bản nhất, để họ có thể áp dụng vào công việc kinh doanh hay là áp dụng vào việc công việc bán hàng. And I believe that the future belongs to artificial intelligence, right? So we are going to bring in some soft skill artificial intelligence program where this will improve the person's chances of understanding what selling and soft skill about, at the same time getting the results. Yeah, so that's what we are trying to do for Talent Tech 6.0. Thế đối với Talent Tech thì chúng tôi mong muốn là áp dụng công nghệ AI vào trong bán hàng để giúp mọi người tìm được khả năng, kỹ năng của bản thân và biết được rằng kỹ năng bán hàng chuyên nghiệp theo tiêu chuẩn quốc tế là như thế. So in short, we have built a good products now, right? Everybody knows what we are trying to do well, and now it is our responsibility to go back to the community and try to give global knowledge, professional knowledge, something that they can apply to improve their life and their personal lives and their business life. Mọi người thấy rằng đối với công việc kinh doanh về mặt sức khỏe và sắc đẹp thì công ty đã đưa ra được sản phẩm và cũng nhận được kết quả đến một mức độ mà chúng tôi cảm thấy hài lòng. Bây giờ là thời điểm mà chúng tôi quay trở lại cộng đồng, muốn tạo ra một giá trị gì đó cho cộng đồng, đưa những kiến thức chuyên nghiệp và những kiến thức quốc tế cho mọi người để họ có thể áp dụng vào chính bản thân của cuộc sống. So in September next month, we're going to launch a very interesting soft skills and sales talent products called My Sales Genes. Và tháng 9 tới thì Talent Tech sẽ sắp ra một dự án mang tên là My Sales Gene, là áp dụng trí tuệ nhân tạo AI để giúp mọi người khám phá và phát triển được kỹ năng bán hàng theo tiêu chuẩn quốc tế. You know that I've been asking a lot of the members, some of our friends, university people, to ask them that if you get a book, all right, and you have a good profile reports about your talent, how you can sell better, and you also have got a very easy to understand videos, and there are 33 videos of them that talks about performance, your talent, all right, how you can get the right skill
the secret of doing sales successfully and how to apply them and get the certificates in my sales chains. Thế thì tôi cũng rất thường hỏi những người xung quanh của mình, bạn bè hay thậm chí đi đến các trường học muốn tìm hiểu xem rằng nếu như bây giờ tôi đưa cho các bạn một cuốn sách về làm sao để các bạn có thể kích hoạt tài năng bán hàng, rồi đưa cho các bạn một bản báo cáo, một bản phân tích rằng kỹ năng của bạn là gì, áp dụng từ chính bản thân của mình. Thế thì kỹ năng của bạn là gì, và 33 video, mọi người có thể từ 33 video đấy biết được rằng bản thân cách mà mình có thể thể hiện để trở thành người thành công hay người bán hàng tài giỏi, hay là bí mật để có thể bán hàng thành công là gì. Thế thì có muốn hay không? Yeah. So I asked them question like, have you ever been struggling to ask yourself, why am I not achieving? Và tôi cũng thường hỏi họ rằng, đã bao giờ bạn tự hỏi bản thân mình rằng mình không thể đạt được thành công là vì lý do gì chưa? In my sales gene, you know, you'll find out in a very simplified way and learn what is performance and how do you achieve results. Và khi mà đặt ra câu hỏi đấy, nếu họ trả lời là chưa, thế thì tìm đến MySalesGene, bởi vì đến với MySalesGene bạn sẽ trả lời được câu hỏi này. Đó là bạn sẽ biết được rằng làm sao để bạn có thể bán hàng và phương pháp để có thể đạt được doanh số kết quả là như thế nào. You know, a lot of us always ask ourselves, do I have the talents to sell, to achieve? Alright, in my sales gene, we give you 6 videos to understand what is talent about. Thế dù bạn có tài năng đi chăng nữa, thế nhưng câu hỏi đặt ra là làm sao để chúng ta có thể đạt được kết quả từ tài năng của mình, thì đến với MySalesGene sẽ cung cấp 33 video để cho mọi người biết được rằng mình phải thể hiện như thế nào và có lối suy nghĩ, hành động, tư duy ra sao để có thể đạt được kết quả. Every one of us always asks ourselves, so what skill must I learn? What skill must I learn? We got so many things in the market, what skill must I learn? In my sales gene, you have 7 videos, small little video clip to tell you exactly what are the skills that you need to learn. Và mọi người cũng thường đặt ra câu hỏi cho bản thân mình rằng, thế thì bây giờ có rất nhiều các kỹ năng mềm, thế tôi phải học những kỹ năng mềm này, thì những kỹ năng mềm này là những kỹ năng gì? Vậy thì câu trả lời rằng, bạn hãy đến MySalesGene, bởi vì đến với MySalesGene thì chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn những video để các bạn có thể biết được rằng đây chính là những video mà cung cấp đầy đủ những kỹ năng bạn có thể áp dụng được cho cuộc sống và cho công việc của mình. What is the secret of success in sales? Và bí mật để chúng ta thành công trong sale, trong việc bán hàng là gì? Yeah, we got 12 small little video clip to share with you what are the secret to selling. Nếu khi bạn tự hỏi rằng thế thì bí mật để thành công trong bán hàng là gì, thế thì đến với MySalesGene sẽ có 12 video cung cấp cho bạn biết được câu trả lời cho câu hỏi này là gì. We got 2 video to tell you, hey, how do I get results? Và 2 video sẽ trả lời câu hỏi là thế thì dựa vào những tài năng, kỹ năng và kỹ năng mà mình có rồi, đạt được rồi, vậy làm sao để mình ra được kết quả như mong muốn. And at the end of the learning journey, we give you a certificate issued by the Singapore companies. Và cuối cùng là điều mà chúng tôi cũng rất là tự hào, đó là sẽ cung cấp cho mọi người một chứng chỉ, và chứng chỉ này được cấp bởi You are able to proudly tell yourself, see, I know what is professional selling is about. Và chúng tôi muốn mọi người tự khẳng định với bản thân mình rằng, thấy chưa, tôi có thể trở thành một người bán với kỹ năng bán hàng chuyên nghiệp và theo chuyên nghiệp. So now I wanted to ask you a question. Think about it. I give you one few seconds to think. If you're going to have this program, how much is it worth to you? No? Và nếu như bây giờ để cho mọi người một vài giây suy nghĩ rằng đối với dự án mà tôi vừa nói, thì mọi người sẽ dành bao nhiêu tiền cho tất cả những gì mà mọi người sẽ đạt được. From the student, they tell me $100. Và đối với các học sinh viên thì mọi người đã gì? $100. From the professional, they tell me at least $500. Và đối với những người mà có kiến thức chuyên nghiệp thì họ nói rằng gì? Ít nhất là phải $500. You know that this particular program, we want to make sure that everyone can access to it. The students, if you are students, we only going to charge you less than $50. Alright? Nhưng mà mọi người biết rằng đây là một dự án mà tôi cũng muốn đưa ra cho cộng đồng. Chính vì vậy mà đối với sinh viên thì nếu như tham gia vào khóa học này thì chắc chắn sẽ thấp hơn giá $50. If you are a sales professional, we only want to charge you $78. Và nếu như là những người bán hàng chuyên nghiệp mà vẫn muốn cải thiện kỹ năng và kiến thức của mình thì cái giá mà chúng tôi đưa ra chỉ là $78. So this is one way that Talent Tech are trying to reach out to
as many people as possible in Vietnam right now. And it's all done with me and good translation, and we actually have a lot of fun doing the course. Cho nên là ta lần Tech 6.0 thì muốn được tiếp cận và cung cấp kiến thức được cho càng nhiều người ở Việt Nam càng tốt. Và hiện tại thì đối với dự án MySeoJin thì cũng đã gần hoàn thành và sẽ ra vào tháng 9 sắp tới. Yeah. So this is what we're gonna do. Và đó là những dự án mà ta lần Tech 6.0 sẽ làm như thế. Chúng tôi nghe cái phần ta lần Tech của ông, chúng tôi rất là háo hức vì đây là một cái chương trình học mà chúng tôi nghĩ là rất là bổ ích đối với những cái bạn trẻ ở tại Việt Nam của chúng tôi, cũng như là những người doanh nhân của chúng tôi. Cách đây tầm 15 năm thì chúng tôi đã mời những giáo viên của Singapore về Việt Nam để dạy, và chi phí cho một ngày học của chúng tôi đã phải trả khoảng $200 cho một ngày để chúng tôi học những cái kiến thức phẩm chất của những người Singapore. Và tôi nghĩ là cái giá mà ông đưa ra trong cái phần hướng trình bày từ $50 đến $78, tôi nghĩ rằng là rất là phù hợp với tất cả chúng ta trong thời đại hiện nay. Yeah, he's a just want to talk a little bit about the price because you give the Thailand Festival project for the community, so the price from the 50 to 70 is quite good and then so thank you for. Oh yeah. Yeah. Cái dự án thứ hai mà ông vừa mới đưa ra đó chính là chương trình giáo dục edu của sinh viên của mình. Một cái phần thứ ba mà tôi biết được là trong cái dự án hệ sinh thái của sinh viên của chúng ta thì cái mô hình và cái phương thức mua bán của chúng ta đang dần thay đổi. Đặc biệt là hiện nay ở trên thị trường chúng ta biết như Jack Ma là cái người mà chủ sở hữu của cái Alibaba. Thì cái mô hình mua bán của chúng ta hiện nay ấy, thì chúng ta ngoài việc chúng ta mua bán theo cách thông thường thì này xu hướng mua bán thương mại điện tử đang lên ngôi rất là nhiều, và Việt Nam chúng ta đang xây dựng ra rất nhiều những cái chương trình mua bán đó. Và tôi biết rằng trong cái dự án của Gen thì cũng sẽ tạo ra một cái dự án thương mại điện tử đó để kết nối các doanh nghiệp ở Việt Nam với các cái nước ở ASEAN, cũng như là các doanh nghiệp ở ASEAN đến Việt Nam. Thì tôi rất là mong muốn được lắng nghe về cái trang thương mại điện tử của công ty Gen Global đang chuẩn bị là thực hiện như thế nào, và ông mong muốn điều gì từ cái trang thương mại điện tử đó. Yeah, so for business model, it talk about the payment solution, right? Because network or the affiliate marketing, we now is trending for e-commerce marketing. So he knows that Sixten Global is alienated for our like payment solution. So just can share for all of them a little bit. Yeah, I think we all know that the last many years, Amazon, Alibaba in this case, has created an internet e-commerce space. All right. So I believe that một vài năm gần đây thì mọi người biết như là Amazon hay là Lazada thì tạo ra một không gian thương mại điện tử vô cùng lớn. Yeah, and I believe that in the next many years to come, all right, technology 4.0 is going to change the way marketplace like Alibaba or Amazon, Lazada would work. Và mọi người sẽ để ý mà xem một vài năm tới thì chính công nghệ 4.0 sẽ tạo sự khác biệt cho phương pháp thanh toán của các công ty này như là Lazada. We also know that when you know that what will makes the futures of e-commerce, in my opinion, is driven by what we call the access to payment solutions. Và khi mà đối với Sixten Global cũng vậy, khi chúng tôi áp dụng e-commercial giải pháp thanh toán như thế này thì cũng đang muốn đưa ra một giải pháp thanh toán theo xu hướng của thế giới bằng công nghệ 4.0 để áp dụng vào công ty của mình. But payment solutions are often is a regulated phase, all right, change and requirement. Và đối với một phương pháp thanh toán thì nó luôn thay đổi và nó cũng phải được điều chỉnh nữa. Yeah, so what we are trying to do in the iDNA is to be able to create an easy to access platform to our products and partners' products. Và đối với iDNA.shop thì công ty cũng đưa ra một nền tảng mà dễ tiếp cận và dễ thanh toán cho những thành viên ở trong cộng đồng Sixten. No businesses will want to miss out
what is going to available in the next 3 to 5 years to 10 years. All right, that is the right payment solutions. So what we are trying to do is to develop a payment solutions called 6U that focus a lot on utility commerce. Thế để mọi người biết rằng phương pháp thanh toán đối với một mô hình kinh doanh thì là vô cùng quan trọng. Cho nên đối với bản thân công ty System Global cũng như đứng trên lập trường tương tự như vậy, công ty muốn đưa ra một nền tảng giải pháp thanh toán hiệu quả và tốt, dễ tiếp cận với mọi người, nhưng theo xu thế công nghệ 4.0. Yeah, so utility commerce is very big, especially when you have a blockchain technology that builds on it, right? Like AI that we are building now, and even record blockchain, which is very big. Nên là đối với phương thức thanh toán thì mọi người biết rằng bây giờ mọi người đang sử dụng tiện ích rất là nhiều. Thế giới này nó đang là xu thế. So I believe that ID&A shops will not just benefit our partners, right? Not just in Vietnam, globally. Right? Và đối với ID&A shop thì tầm nhìn của tôi rằng nó không chỉ là có lợi cho những partner, những đối tác mà cung cấp sản phẩm dịch vụ đem vào ID&A shop, mà ID&A shop nó còn là một nền tảng mà tôi có thể mang ra ngoài thế giới chứ không phải là chỉ ở Việt Nam. It will also help 6gen as a company to be able to build on technology 4.0 so that we can then go to the global market and eventually go into the public exchange, all right, to be able to benefit our shareholders. Và công ty System Global trên ý tưởng và tầm nhìn đó là tôi muốn xây dựng là một công ty toàn thế giới, cho nên là đối với việc xây dựng nền tảng thanh toán thì cũng muốn là trên một nền tảng mà có thể làm tăng giá trị cổ phiếu của công ty khi mà đưa ra một toàn cầu. And I believe that affiliate marketing in today's market, because of technology, because of the advancements of technology and payment solution, all right, distribution model in affiliate will continue to change using technology as a support, right? So traditionally, when we talk about network marketing, payment solution, affiliates, agency model, this sort of distribution strategy will change because of technology 4.0. Và mọi người có để ý rằng chính bởi công nghệ 4.0 mà sẽ thay đổi việc thay đổi affiliate marketing, hay là thay đổi network, hay là thay đổi cả việc phương thức thanh toán trong tương lai. Yeah. So advancements of technology will change the way distribution works because technology help us to create new opportunity, new ways of doing business. And ID&A shops and Talent Tech, of course, will be able to make use of such technology and become to be able to compete in the world. Và công nghệ 4.0 thì sẽ giúp cho nền phát triển kinh tế theo xu thế, và chính vì điều này mà theo như bắt xu thế của ngoài thị trường, System Global cũng ứng dụng công nghệ 4.0 để áp dụng cho phương thức thanh toán của mình và phát triển công ty. Vâng, rất là cảm ơn ông về cái dự án cũng như là cái kế hoạch của ID&A Shop. Thì ngoài cái 3 cái yếu tố vừa rồi mà chúng ta mới trình bày, thì tôi biết rằng là System Global và chuyên môn của ông cũng là nhà cố vấn coaching về tài chính. Thì System Global của chúng ta, tôi biết rằng là trong cái kế hoạch sau khi mà cái Talent Tech hoạt động cũng như là cái ID&A Shop hoạt động, thì dự kiến vào khoảng tháng 6 2021 của System Global thì sẽ xây dựng cái chương trình về vấn đề về fintech cũng như là đi vào cái vấn đề về tài chính, mà trên đó thì nó có cả tài chính số, nó có liên quan đến cả bất động sản và các cái tài sản cố định. Thì tôi rất là mong muốn được nắm bắt về những cái hướng đi, bởi vì theo cái hướng của Ken Bay thì Ken Bay nó tạo ra một cái tiêu chuẩn cho những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ mới, và khi để định giá cho những doanh nghiệp thì sẽ lên cái sàn gọi là exchange, để từ đó mình có một cái chỉ số Commerce Index. Thì tôi rất là mong muốn được nghe về cái dự án tài chính của Doanh. Yeah. So we want to talk about ecosystem system where we move from the biotech into the training class and now about the year next year launch and open
our fintech. So you share a little bit our project. Yeah, I must tell you that my expertise, I spent like the last nearly 28 years in financial services and investments, particularly from Singapore. Alright. Trong khoảng 28 năm vừa rồi thì thực sự là ở bên Singapore tôi cũng đã làm rất nhiều liên quan đến lĩnh vực dịch vụ tài chính. That is my expertise to start with. Đó chính là chuyên môn của tôi. Cho nên là tôi bắt đầu từ đó nữa. So I always believe that in the 21st century, specialized knowledge is not going to be the way to go. You must be able to develop a business model that built on our expertise. Và bản thân tôi thấy rằng vào thế kỷ 21 thì mặc dù chúng ta có một ý tưởng kinh doanh tốt thôi chưa đủ, nhưng mô hình kinh doanh của chúng ta phải dựa trên chính những kiến thức đó là chúng ta là chuyên gia từ những kiến thức mà chúng ta có. Yeah, for me is I've been in the consultant speaking industries. Đối với bản thân tôi thì tôi là nhà cố vấn, là người đi đào tạo, lecturing about marketing giảng viên and develop sales AI. Phát triển trí tuệ nhân tạo trong I still remember that every Monday morning I will talk about economically the market outlook to my people. Và tôi vẫn nhớ rằng là rất nhiều lần, tức là trong quá khứ thì cứ tháng thứ hai là tôi đều nói mọi người về quan điểm hay cái nhìn thị trường như thế nào. So I've been always excited to be able to develop a business model where I feel that it's going to be really something that I wanted to do very well with. That is to create a company that be able to help people to invest better. Thế thì bởi vì bản thân tôi là một chuyên gia trong lĩnh vực đó, nên khi có một ý tưởng kinh doanh thì tôi muốn là áp dụng và ứng dụng tất cả những kiến thức mà mình có vào trong mô hình kinh doanh của mình, và cũng muốn mọi người có một nơi để hiểu về kiến thức đầu tư và cũng được đầu tư và kiếm lợi nhuận tốt hơn. Yeah, so I always believe that before somebody wanted to know about investments, wanted to invest, they must have the knowledge. Alright? Nhưng mà vấn đề là khi mà chúng ta muốn đầu tư vào một nơi nào mà cần muốn đầu tư và muốn thu được kết quả lợi nhuận kinh doanh thì chúng ta phải có kiến thức đầu tư. That's for the customers. For us is that we must have KYC. We must know our customers. Nhưng mà đấy là đối với vấn đề của khách hàng. Còn đối với bản thân của chúng ta là những người công ty mà có mô hình kinh doanh thì mình phải hiểu rõ khách hàng mà ông Ken gọi là KYC. Just for your information, in investments, one of the most important criteria requirement of somebody investing into it is to have knowledge. If they don't have knowledge, they must do a lot more due diligence. If a company want to market certain investment X product to the person. Và đối với một công ty khi mà họ đầu tư ấy, thì cái việc mà chúng ta đầu tư vào một công ty nào đó thì phải dựa trên kiến thức mà chúng ta tìm hiểu được thì hãng nên đầu tư. Còn nếu không có kiến thức thì tuyệt đối chúng ta không đầu tư vì nó vô cùng rủi ro cả cho người đầu tư và những công ty mà được đầu tư. So that's the reason why I uses KYC as a very important requirement for me to set up an investment company called Comtechco. Và từ KYC là hiểu rõ khách hàng thì tôi sẽ dựa vào tiêu chí đó để xây dựng một công ty đầu tư, đó chính là we have done some consulting work and help some crypto company to develop crypto exchange. Alright. Và công ty này của tôi thì sẽ support và hỗ trợ những công ty đầu tư để họ crypto exchange. We help companies to set up crypto exchange. Sẽ giúp những công ty để set up những sàn giao dịch tiền điện tử. Having to have done that for some companies. Và công ty Comtechco thì cũng đã hoàn thành cho một điều đó cho một vài công ty. We have got an expertise to be able to build what we call liquidity commerce. Và chúng tôi cũng có đủ những chuyên gia để tạo ra liquidity. That means when people know how to learn how to do trading, understand the market structures in order to be able to invest. Công ty cũng đã có đủ những chuyên gia để họ có thể tạo ra tính thanh khoản hay là những cách thức và kỹ thuật để mọi người có thể trade. So what we do is that everything that I said now will be all supported by a book.
we're going to be publishing a book to talk Và tất about cả những gì mà tôi what I vừa said nói just vừa now, nãy what thì we're thực going to chất do. là cũng sẽ được hỗ trợ bởi một cuốn sách mà tôi có viết, đó là sự tăng giảm của đồng tiền tiền ích. I think that will be the easier way to explain what we're going to do in the investment Và space. khi mà nhìn nhận về vấn đề cuốn sách thì tôi nghĩ rằng đấy là một cách tốt nhất khi mà chúng ta có cuốn sách này thì là một cách để chúng tôi có thể đưa cho mọi người hiểu rằng thế thì việc đầu tư như thế nào và đầu tư như thế nào là đúng đắn. Rất là cảm ơn ông vì những cái phần mà ông đã trình bày qua cái nội dung trên. Thì ở trong cái khán phòng của chúng ta ở đây thì có những người đang ở cái độ tuổi mà đi khai thác tìm kiếm những cái cơ hội đầu tư, nhưng cũng có những người như các cô nhà cô Tiết ở đây. Cái thích nhất của những cái người lớn tuổi đó trong cái xích gen của mình nó có 3 phần: vui, win và keep. Cái thì chúng ta đã làm được đến cái phần xây dựng rồi, rất là vui rồi. Của win là chúng ta đang trên đường để chúng ta tìm kiếm sự chiến thắng. Nhưng trong cái phần keep đó, tức là biến những cái tài sản và biến những cái giá trị chúng ta kiếm được, thì cái việc mà để chăm sóc cái sức khỏe này, chăm sóc cái nơi nghỉ dưỡng này và những cái kế hoạch đó, thì tôi được biết rằng là ông cũng đã có một cái kế hoạch, bởi vì năm nay ông đã 56 tuổi rồi, thì ông cũng đã nghĩ tới cái việc để mà tạo ra những cái center để làm sao chăm sóc cho cái mô hình theo cái tiêu chuẩn của Singapore. Thì tôi rất là mong muốn là ông có cái chia sẻ về cái hướng đó với những người lớn tuổi của chúng tôi không? So you know what, like for our ecosystem, local business, we have been really keep right. So now actually for the view that's almost finished, now reach to the win. But you want to more have more concern about the kid. When talk about the kid, our company have some plan like open this health center. Because like for a lot of the old people, so we want you to share a little bit. You know that when we started the DNA programs, the whole business plan come together with what we call 6Gen Lifestyle Center, right? Now, 6Gen Lifestyle Center will be a program where we focus on, first thing first, the opportunity to be able to invest into the property of Vietnam, Thế right? thì khi mà bắt đầu với dự án của Sixgen là về mặt sức khỏe thì bản thân công ty Sixgen cũng đã đưa ra ý tưởng là sẽ đưa ra trung tâm sức khỏe mà chính Sixgen xây dựng, và trung tâm sức khỏe này thì cũng sẽ giúp đỡ để hỗ trợ cho rất nhiều những người Việt Nam có thể cải thiện sức khỏe và lối sống của mình. Yeah, I believe that from now, since the COVID crisis this year, I believe until the end of next year, there is a very big opportunity to take a look at the property market, especially from a value perspective. Và bởi vì tình hình Covid này cho nên là tôi nghĩ rằng từ giờ đến thời gian sắp tới thì là một khoảng thời gian khá tốt để tìm kiếm những bất động sản mà có thể mua để phục vụ cho việc xây dựng những health center. I am personally very interested, as I say, is the investment aspect of our business. So I wanted to take these opportunities to be able to make use of the opportunity of real estate investments and develop 6Gen Lifestyle Center. Nên là tôi cũng muốn tận dụng cơ hội này về bất động sản real estate để mình có thể làm được những dự định và kế hoạch mà công ty Sixgen đưa ra, đó là trung tâm sức khỏe Nation. Not only we can help the communities, we also can take the opportunity to increase our valuation model. Và đối với Lifestyle Health Center thì không chỉ là giúp đỡ cộng đồng thôi, mà đối với bản thân công ty cũng vô cùng có ích, bởi vì nó sẽ tăng cái giá trị của công ty lên. Because the principles of building our business of build, win and keep is based on 4 very important criteria. Và đối với nguyên tắc công ty dựa trên build, win và keep thì phải dựa trên 4 yếu tố vô cùng quan trọng. We call it the composite index. Và chúng tôi từ 4 yếu tố này thì chúng tôi gọi nó là chỉ số composite index. So it has got revenues. Và yếu tố đầu tiên ảnh hưởng đến mô hình kinh doanh đó chính là doanh thu. I believe that all business must have revenue. If you find a business without revenue, something is wrong.
mọi người có để ý rằng tất cả các mô hình kinh doanh và công việc kinh doanh đều cần phải đạt được đó là doanh số. Nếu không có doanh số thì chắc chắn là công việc kinh doanh đấy thất bại. And the next thing is community. Và điều thứ hai đối với mô hình kinh doanh đó là phải tạo ra được cộng đồng. We don't have a lot of chance to talk about intra-community. A lot of people understand what is inner community, public community. The knowledge of intra-communities are very lack. I believe the future belongs to intra-community. That is the community part of it. Yeah. Khi mà nói đến cộng đồng thì mọi người đa phần chưa biết nhiều về cộng đồng nội bộ, cho nên là chỉ biết về những yếu tố như cộng đồng bên ngoài, nhưng mà cộng đồng nội bộ là một trong những yếu tố vô cùng quan trọng đối với một mô hình kinh doanh. Yeah, through talent tag, through idna.shops, we are able to create a very strong utility model. Hay là đối với Sixgen, lý do tại sao chúng tôi tạo ra talent tag hay là idna.shop, đó là chính là để tạo ra tính thanh khoản và tạo ra được cộng đồng nội bộ cho chúng. So when we build a technology 4.0, we are making use, whether it's blockchain or sales AI, we need to have utility values, right? Và điều tiếp theo mà tôi muốn đề cập đến đó chính là tính khả dụng, tức là cái giá trị tính khả dụng của đồng. Yeah, and this is very key because if you try to do something without market wanting it, you're not doing a good business. Nếu như bạn bắt đầu bằng làm một việc gì mà không phải từ nhu cầu của thị trường thì chắc chắn là điều đó không sẽ. And the last one is valuation. Và điều cuối cùng đó chính là giá trị của công ty. How does market believe that your company worth 2 billion? Thì dù bạn định giá công ty của bạn bao nhiêu, nhưng mà làm sao để ở các bên ngoài thị trường họ nhận định công ty bạn rằng công ty bạn đáng giá 2 tỷ đô. I believe that a lot of businesses didn't do well or fear because they don't have that expertise to build valuation strategies. Và tôi thấy rằng các công ty ở ngoài kia có rất nhiều những công ty đang sợ hãi và những công ty mà không thể chống đỡ được, bởi vì lý do tại sao họ chuyên gia để họ định giá công ty của mình. Everyone wants to build a cryptocurrency. Ai cũng muốn ai cũng muốn đầu tư vào đồng tiền điện tử. Everyone claims that they want to become an IPO companies. Và đối với một công ty mà họ đưa ra tiền điện tử thì họ cũng muốn rằng mình sẽ IPO, công ty của mình IPO trên thị trường. My question is always, do we have the expertise to do it? Alright, do we be able to have the expertise to be able to create evaluations of your business? Nhưng mà câu hỏi đặt ra rằng họ có đủ chuyên gia để làm điều này hay không? Họ có chuyên gia để định giá công ty của mình dựa trên đồng hay không? So in the nutshell, I would believe that these 4 very important pillars of our business will be the way for us to go forward so that we can build and we can win when time comes, and we must teach people how to keep it and do well. Với một cái mô hình kinh doanh để xây dựng được hệ sinh thái build win keep như tôi vừa nói thì 4 yếu tố mà tôi vừa đưa ra là vô cùng quan trọng: doanh thu, cộng đồng, tính khả dụng và định giá công ty. Cảm ơn rất là nhiều về những cái phần chia sẻ của Canbay về cái hoạt động riêng của Sixgen Global. Và tôi biết rằng là Sixgen Global đến với thị trường của ASEAN nói chung cũng như Việt Nam nói riêng để share những cái cơ hội này. Vậy thì tôi xin hỏi một chút là cái mẫu những cái người để mà hợp tác cùng với cả Sixgen Global ở Hà Nội này cũng như ở miền Bắc này, tôi muốn hỏi là cái mẫu những người mà Canbay muốn họ đến với cả Sixgen của mình thì tôi hỏi ông là ông sẽ chọn cái mẫu như nào? Okay, so good question. Okay, so he talked about like when you bring the Sixgen business model come to Vietnam, especially in Hanoi. What is the criteria for the partner you want them be your partner? I think that, as I said from the start, that startup needs good partners to start with. Như là ban đầu tôi đã nói rồi, đối với một mô hình kinh doanh thì những đối tác tốt là một điều vô cùng quan trọng. Startup needs a startup funds. Dĩ nhiên là một startup thì cần có vốn để start, đúng không ạ? So whatever it is, it's not about money. It's about the funds. It is all about having the right kind of partners
And I kind of like, of course now, North Vietnam, I believe, is going to be the drivers of the Vietnam economics in the next few years, especially from the people perspective. Right? So we love to have an opportunity to expose to as many North, especially Hanoi, when we operate here. We want to be able to talk to people here actually. Thế thì mọi người biết rằng đối với một startup thì vốn để startup thì là một điều quan trọng, nhưng mà Sixten khi tìm kiếm partner thì dĩ nhiên chúng ta Sixten đang kêu gọi vốn, nhưng không phải tiền là trên hết, mà có những được partner có tư duy mindset giống như định hướng tầm nhìn của Sixten và muốn gắn bó với công ty là điều mà tôi tìm kiếm hơn cả. Và đặc biệt là ở miền Bắc thì là một miền Bắc thì tôi thấy rằng đang xu thế đang phát triển định hướng cả đất nước, cho nên ở miền Bắc này thì cũng mong muốn tìm được rất nhiều những partner có thể gắn bó và đồng hành với Sixten. You know that I always observe that Hanoi, the North people are very something like Singapore people, no? Và có một quan điểm, đây là tầm nhìn, quan điểm cá nhân của tôi, thấy rằng người Việt Nam ở miền Bắc thì khá là có tư duy và suy nghĩ giống với người Singapore. We are careful. Chúng ta rất là cẩn trọng. We always talk about legal. Và chúng ta luôn nói về gì? Giấy phép, tức là tính hợp pháp. Yeah, very Singapore. Rất là Singaporean. But what I like about the North people is that they are very willing to learn. Nhưng mà điều mà tôi cảm thấy rất khâm phục đó là người miền Bắc thì rất sẵn sàng để học hỏi và rất ham học hỏi. I really think that is important for Sixten Global to welcome some good partners that wanted to build with us as a startup and to become a global companies in I believe next year. So cho nên chính vì lý do đó cho nên là bản thân tôi cảm thấy rằng là các partner ở miền Bắc này thì thực sự là công ty rất muốn là có càng ngày càng nhiều partner ở miền Bắc từ những yếu tố mà tôi vừa nói ra để mọi người có thể cùng Sixten phát triển trong những năm tới. The only thing is that I believe that you want to build a good business, you can think very big. Nhưng mà một điều mà tôi muốn chia sẻ đó là nếu như bạn muốn bắt đầu và phát triển một công việc kinh doanh thì đầu tiên suy nghĩ của bạn là phải suy nghĩ lớn đã. But you must start very small. Cứ suy nghĩ lớn đi, nhưng nếu như bắt đầu thì sao? Bắt đầu từ những việc nhỏ nhất thôi. Right? You must understand the principles of the importance of building, and when opportunity comes, you can win. After you win, you must know how to keep. Và bạn phải có tư duy trong đầu rằng ban đầu thì bạn phải xây dựng từng bước rất nhỏ, sau đó thì bạn mới đạt được điều gì đó, và khi đạt được rồi thì bạn phải làm sao để giữ những điều đó, duy trì điều đó. Yeah, in today's market, you think big, you start small, you must move very fast. Nhưng mà ở ngoài thị trường thì sao, chúng ta đang có rất nhiều sự cạnh tranh, cho nên là nghĩ lớn, làm nhỏ, nhưng mà chúng ta phải di chuyển rất nhanh. Fast is important because technology help us to make better decisions. Tốc độ thì là một điều vô cùng quan trọng, và chính vì vậy mà Sixten Global cùng với việc là ứng dụng công nghệ 4.0 thì sẽ giúp cho mình đi nhanh hơn. And I'm excited and always says that Sixten is going to be a technology company for sure. Và chúng tôi cũng sẽ cam kết rằng Sixten Global sẽ là một công ty công nghệ 4.0 chắc chắn. Yeah. So welcome to talk to anyone here to become our partners, all right, and help us to take Sixten to the next level. Because I believe that if I can win Vietnam market, I will win the whole world. Thực sự là rất là cảm ơn tình cảm của các partner, và những partner có thể là trở thành partner tiềm năng của công ty Sixten trong tương lai. Mọi người sẽ đưa Sixten lên một tầm cao mới, và điều quan trọng đó là the last thing. Yeah, if I can win Vietnam market as a startup, I will be able to win the whole world. Tôi cảm thấy rằng nếu như công ty Sixten Global có thể chiến thắng được thị trường ở Việt Nam thì có thể chiến thắng được thị trường ở các quốc gia khác. Yeah, and I hope that the Vietnamese together with me can benefit from a wonderful business model that I've been planning for the last 28 years. Và hy vọng rằng là các partner cùng với sự đồng hành với tôi thì có thể xây dựng và đem lại cho mình những lợi ích từ Sixten Global. And go global together. Và hãy cùng đi ra thế giới cùng với nhau. Rất là cảm ơn Ken. Hôm nay rất là vui vì chúng ta có một cái ngày tổ
chức cái chương trình talk show như này